Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Các bạn thân mến, bò sữa ở nước ta chủ yếu là các giống ngoại lai có nguồn gốc từ vùng ôn đới nên khả năng chống chọi với bệnh tật không cao. Bên cạnh đó, việc khai thác sữa và chế độ chăm sóc nuôi dưỡng không phù hợp cũng dẫn tới việc bò rất hay nhiễm một số bệnh. Trong giai đoạn trước và khi đẻ, có rất nhiều các loại bệnh xuất hiện do ở bò trong quá trình mang thai và sinh đẻ có sự thay đổi lớn về hormone trong cơ thể. Và ở một vài giai đoạn, bò phải chịu tình trạng khả năng miễn dịch thấp. Hơn nữa, đối với bò sinh đẻ có nghĩa là bắt đầu thời kỳ tiết sữa. Tiết sữa khiến bò có nhu cầu tiêu thụ năng lượng lớn. Sau đó, hầu hết các con bò sữa đều rơi vào tình trạng cân bằng năng lượng âm. Những tình trạng này là nguyên nhân trực tiếp hoặc gián tiếp gây ra các bệnh xung quanh thời kỳ sinh đẻ của bò. Chữa trị các bệnh này rất quan trọng không chỉ cho sản lượng sữa mà còn cho chu kỳ sinh đẻ tiếp theo. Và bệnh xoắn dạ con hay xoắn tử cung là một trong những bệnh thường gặp trong quá trình sinh đẻ. Ngày hôm nay, Dr. Vet sẽ theo chân bác sĩ thú y Đàm Hữu Đảm, một chuyên gia bò sữa rất nổi tiếng của tỉnh Vĩnh Phúc, thăm khám một ca bệnh bị xoắn dạ con để thấy được những triệu chứng điển hình và cách xử lý của ca bệnh này như thế nào. Hãy cùng theo chân bác sĩ Đàm Hữu Đảm thôi. Như các bạn đã biết, bò mang thai 9 tháng 10 ngày. Và đây là những hiện tượng con bò chuẩn bị đẻ. Có những biểu hiện dặn nhiều lần, cong đuôi, đứng lên nằm xuống và có những cơn dặn nhất định. Đây là một trong những con bò đau từ tối hôm qua. Bò này chuẩn bị đẻ đứa ba và chuẩn đoán đang bị xoắn dạ con. Những trường hợp bị xoắn dạ con thường gặp ở từ nứa 2 trở đi. Những con nứa dạ sẽ gặp cái trường hợp bị xoắn. Ví dụ xoắn sẽ có biểu hiện là đau kéo dài trong từ 12 đến 20 tiếng. Và cơn đau thì không dữ dội, âm ỉ, đứng lên nằm xuống khó chịu, dặn không ra. Và có những con thì dịch rất đặc. Chính vì điều đặc thì này nó sẽ quấn vào cái cổ tử cung. Cho nên khi cái biểu hiện của cơn dặn của con mẹ thì làm co bóp, cái hạn chế sự co bóp cơ trơn, cái cơ của cổ tử cung. Chính vì thế là nhiều con sẽ bị xoắn. Xoắn thì bằng hình thức là một chẩn đoán bề ngoài là có những con bò ví dụ đau nhiều, kéo dài, âm ỉ, không đau dữ dội và biểu hiện đứng lên nằm xuống rất khó chịu. Và thứ hai nữa là biểu hiện bầu vú. Bầu vú thường những con bò đến ngày đẻ và chuẩn bị đẻ nó sẽ rất là căng đầu vú. Những con bò bị như này là đầu vú rất trùng và nhăn. Và chẩn đoán thứ hai bằng cách khám trực tràng. Khám trực tràng người ta sẽ để ý được những cái qua trực tràng khám tay, nhưng được ý là những nếp nhăn nó xoắn ở cái cổ tử cung, trông như cái nấc của những nải chuối mà mình không bẻ được cái gió chuối. Và kiểm tra trực tiếp vào âm đạo thì ta thấy côn mở, nhưng đưa được tay vào trong cổ tử cung rất là khó và theo chiều vặn của như con ốc vặn. Thì đấy là những biểu hiện của những con bò bị xoắn dạ con. Thì phương pháp có 2 phương pháp. Phương pháp đơn giản là khi để kiểm tra mở hết côn, mở hết cổ tử cung, giãn hết, ta dùng tay đưa vào xoay cái thai đấy theo chiều hướng ngược lại. Xoắn chiều nào ta xoay theo chiều ngược lại. Nên cái này rất cần cái độ kỹ thuật rất cao. Và xoay trở lại. Thì còn phương pháp làm thì đấy là những cái phương pháp dùng lấy tay. Phương pháp thứ hai thì vật con bò để xoay lăn con bò theo chiều ngược lại của vòng xoắn cổ tử cung. Và phương thứ ba, nếu như xoắn tợn thì ta dùng bằng mổ lấy thai. Nhưng mà đối với con bò dạ mà bị xoắn thì thường phương pháp dùng xoay để thứ nhất là một, không ảnh hưởng đến con mẹ, hai là đỡ phần kinh tế cho gia chủ. Thì con bò này thì tôi sẽ dùng phương pháp xoay tay. Con này xoắn khoảng 2 vòng, sẽ xoay tay kiểm tra là mở hết côn. Đây có những con nó dịch rất đặc này.
Những con dịch đạch này thì gần như tỷ lệ là xoắn. Đây là những cái triệu chứng và biểu hiện của những con bò bị xoắn dạ khế, xoắn dạ con. Vậy là chúng ta vừa theo chân bác sĩ thú y Đàm Hữu Đảm thăm khám một ca bệnh bò bị xoắn dạ con trước khi đẻ. Hy vọng rằng các bạn đã nắm được những thông tin cơ bản về ca bệnh, và để nắm được những thao tác thực tế, chi tiết, can thiệp xử lý ca bệnh này của bác sĩ thú y Đàm Hữu Đảm như thế nào, hãy cùng đón chờ video tiếp theo của kênh Dr. Vet. Xin chào và hẹn gặp lại!